I used to have a racehorse. Ông ấy từng có một racehorse, ngựa đua à? It was a big horse. Con ngựa to. Đó là một con ngựa to. And in the stable, when I was cleaning the stable, và cái yên ạ, khi mà ông ấy làm sạch cái đó. and I wanted him to move. Và ông ấy muốn con ngựa di chuyển. You didn't push him. Thì các bạn đừng đẩy nó. You persuaded him that it was a good idea to move. Các bạn cứ thuyết phục nó để cho nó di chuyển. If you're trying to move an elephant, nếu các bạn muốn đẩy muốn làm cho một con voi chuyển động, don't try pushing. Thì đừng đẩy nó. You have to make the elephant think that it's his idea. Và các bạn cần phải làm cho con voi cảm thấy là nó muốn di chuyển là một việc tốt. So when I'm putting my hands on, I'm feeling to see how loose the jaw is likely to be. Khi ông ấy dùng hàm dưới thì ông ấy sẽ cảm nhận được là cái hàm của chúng ta lỏng cỡ nào, nó thư giãn cỡ nào. If the jaw is easy to move, I move it. Nếu như cái hàm dưới nó dễ dàng di chuyển thì ông ấy sẽ di chuyển cái hàm dưới. If it's not easy to move, then I ask the person to open a little bit, close a bit, open a little bit, until I can move the jaw. Nếu như mà ông cảm thấy cái hàm dưới hơi khó di chuyển thì ông sẽ yêu cầu háng ngậm vài lần, sau đó thì cho đến khi nó dễ dàng di chuyển thì ông ấy sẽ đóng cái hàm dưới bằng cái bàn tay của ông ấy. And at this stage, I'm only interested in knowing if the patient feels an interference. Và ông ấy sẽ hỏi bệnh nhân, ông sẽ làm cho đến khi ông hỏi bệnh nhân là cái cản trở nó nằm ở bên nào. And which side it is. Và nằm ở bên nào. Later, if I'm going to do an adjustment, then I need to find out exactly which tooth is touching. Và sau đó nếu giả sử ông ấy cần phải mài cái điểm chạm sớm đó thì ông ấy cần phải biết chính xác cái vị trí cái điểm chạm nó nằm ở đâu. My objective is to help the person understand that they've got an interference or not. Mục tiêu của ông ấy là ông ấy muốn làm cho bệnh nhân hiểu là bệnh nhân có cái điểm chạm đó hay không. Now, look at your motivation sheets and see if you can fill it in a little bit where it says, do you have any interferences? Bây giờ thì chúng ta sẽ nhìn xem là chúng ta có cản trở hay không. Ở trong cái tờ mà cái tờ ấy ạ. Trong cái tờ câu hỏi mà hôm trước là lúc sáng thì làm ạ. Trong cái tờ câu hỏi có một cái phần mà đã được dịch ra là cái mức độ thông cảm có tên mà gì đó khả năng đầu tiên của người bệnh. Khả năng đầu tiên về Go around and check each person, okay, to see if they know what they're doing. It's the first postal, okay. Make sure they know what they're doing. Sorry? Yeah. Have they arrived? Has Tuan brought them? Has Tuan brought the sheets that were being printed today? Yes. Right. Mọi người có hết chưa ạ? Mọi người xin phép chúng ta làm hết bảng câu hỏi ở cái phần gọi là mức độ thông cảm bệnh nhân ạ. Khả năng động viên người bệnh của học viên là bao nhiêu? Cái chỗ đây được đánh dấu vào cái sticker của bạn ạ. Which is the page where it has about interferences? Cái điểm cản trở nó ở trang 3 của cái phần đấy ạ. Khả năng động viên ạ, ở trang 3. Đã trang 3 đúng rồi ạ. Đúng ạ. Cái phần câu hỏi về cản trở cắn ấy ạ, ở trong mục mức độ động viên bệnh nhân ấy, nằm ở trang 3.
go down and check each person make sure they're okay. Mọi người tìm thấy chưa ạ? Có ai không tìm thấy không ạ? Các anh chị đã làm hết chưa ạ? Ở trang 3 đấy. Which page is trang it? 3. Trang 3 đây là trang 4. Page 3. Ở trang 3, mọi người sẽ thấy ngó phần trang 3, phần cảm trở cảm khó hay không nhé. Có ai không tìm thấy không ạ? Chị có tìm thấy không ạ? How many people knew which side their interference was before today? Bao nhiêu người biết là mình có cản trở cắn trước ngày hôm nay ạ? Mọi người ai biết là trước đây đã từng biết là mình có cản trở cắn? How many people found out today whether their interference is not? Bao nhiêu người hôm nay mới biết là mình có cản trở cắn ạ? Now, if you came through my dental school, nếu như các bạn đến trường học nha của tôi, if I had one, nếu tôi có một, you would not qualify các bạn sẽ không qua được bài kiểm tra của ông ấy. if you took sugar in tea and coffee, if you had a bleeding index over 5%, and if you had interferences in the interposition and non-functional contacts. Nếu như các bạn có cái điểm cản trở cắn ở bên không làm việc. Now, do you think your patients would have a better service from you if that's how you were judged in your final examination? Thế các bạn nghĩ là bệnh nhân của các bạn có hưởng được cái dịch vụ tốt khi đến gặp các bạn không? Do you do gold work at dental school? Not actually at this time I'm studying. Gold crowns? Yeah. You do gold crowns? Do you do metallurgy? You do the what's in the gold crown? In the gold crown và mình sẽ được huy chương vàng. You learn about dental materials. You do dental. No. You do dental materials? No, we haven't done it. You don't. So you. Okay. This school has been established. Hmm? Because this school is has been established, so then no here so far. I'm just thinking of some of the useless things you learn at dental school, whereas you miss out on knowing your own inclusion. Now, this is the reverse pressure technique. Okay, put your fingers on your chin and press downwards and tap together. Đây là một cái kỹ thuật ạ. Bây giờ mời các anh chị hãy đưa cái Put fingers on your chin, press downwards and tap. Mời các anh chị hãy đưa cái ngón tay của mình vào cái cằm này. Sau đó chúng ta sẽ đẩy cái cằm xuống ạ. It's not as accurate, but sometimes if you just can't move somebody, you can use this. Nếu như mà chúng ta cái kỹ thuật này nó không hoàn toàn chính xác, nhưng mà đôi khi nếu chúng ta không thể chuyển động được cái hàm của bệnh nhân thì chúng ta có thể áp dụng cái kỹ thuật này. Now, were you taught to get the patient to put the tongue at the back of the palate to take the hinge records? Bây giờ thì chúng ta sẽ ghi dấu ở chụp bản lề. Were you taught that? What? Were you taught that? Yeah, I'm talking. Có được dạy không? Dạy không? Có. Yes. Yeah, we did. You were taught that? Yeah. Were you taught that? I was. Okay. Now, you are having all your teeth crowned for porcelain work. And the dentist has taken the most wonderful impressions of your preparation.
Nếu như có một nha sĩ họ có một cái dấu cắn rất là tốt. And he's taken a face bow. Và họ dùng cả cung mặt. And now he has to take a record to be able to mount the lower model. Và bây giờ thì họ sẽ phải lên giá khớp, lấy dấu để lên giá khớp. Now, when you were manipulating out there, you could feel that the person was in the hinge position. Cái động tác mà chúng ta làm ngoài kia thì chúng ta có thể cảm nhận được cái trục bàn lề. If you do it more often, you get the feeling of knowing when somebody's in the hinge position. Nếu như chúng ta làm cái việc đấy thường xuyên hơn thì chúng ta sẽ cảm nhận được cái trục bàn lề. So on this situation where you have all your upper teeth and all your lower teeth prepared, and the dentist is taking the record to mount the lower model, do you understand that when he puts the wax or whatever between the teeth and he goes tap, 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 he can feel whether you are in your hinge position. Khi mà chúng ta đặt cái sáp cắn ở giữa hàm và chúng ta làm cái động tác như lúc nãy, chúng ta làm cái tap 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 như vậy, chúng ta sẽ cảm nhận được cái trục bàn lề. How do you check that this patient has gone into the hinge position? Làm sao mà để kiểm tra cái bệnh nhân này đã được ghi dấu ở trục bàn lề hay không? You can't. Không biết, chúng ta không biết được. There's no way of checking. Bởi vì không thể kiểm tra được cái vấn đề. Okay. So you, if you were being restored, would want the bimanual manipulation to take the record, not this. Thì chúng ta chỉ record được bằng cái động tác này thôi, cái cảm nhận của chúng ta. You cannot check this. Chúng ta không thể làm được, chúng ta không thể kiểm tra được. Now, I was in somebody's kitchen, a friend of mine, and I was talking to her about occlusion. She was a patient who I hadn't seen for a long time, and I said, just tap your teeth together. Now listen. Ông có một bệnh nhân mà ông đã không gặp từ lâu và ông mới nói với bệnh nhân đấy là hãy cắn hai hàm lại, hết sạch buồn ngủ luôn. Listen. Và nghe cái tiếng. You just hear one note. Chỉ có một tiếng. Okay. Now open your lips and tap your teeth together. Nào chúng ta hãy cùng làm việc đấy, cùng tap tap tap. Okay. Lips open. Hãy nghe răng lại như thế này để cho ông có thể nhìn thấy răng của chúng ta. Do you know clatter? Do you know the word clatter? Clatter is not look. Làm được thành nhạc đấy. Nghĩa thành nhạc luôn. That's not clatter. Okay. When you tap your teeth, open your lips. That sounds quite good. Yeah. Okay. Tap your lips. What do you hear? Okay. The people on the right lean over. The people on the right lean over to your partner and tap your teeth together. Hãy quay mặt vào nhau và chúng ta cùng tap cho nhau nhìn ạ. You're on the right, lean over this way, tap your teeth. Tap. People on the left, listen. No joking. Đây ta xin lean rồi. Không nói ạ, ông ra đồ là không nói. Nào vừa đi. Come on. Just tap, tap, tap. Nhìn xấu hổ và sờ buồn cười lắm. Tap phải nhanh ạ. Nhìn chăm vào buồn cười lắm. And now the other person does the same. Và người kia cũng làm tương tự như vậy. What would you call a clatter then? In Vietnamese?
It's like cốc. Okay. Did you hear one with her? Actually, her size is not so good. Give her this one. Like something French. You could hear letter? Yeah. Not bad. Yours? Okay, my closet. Very equal. I told you she was frightening. Did anybody hear a, what do you call it? Cốc. Did you hear Nó không vang. Okay. Nó phải rất là vang và gọn nhé. Nhưng nhiều khi nó lại không vang đâu. The bigger the interference, the more sound, extra sound you hear. Càng nhiều càng sẽ không gọn. Cái tiếng thì cắn lại nó sẽ không gọn. Now, the question is the hinge position a natural position for patients to be in? Là câu hỏi là cái vị trí đó nó có phải là cái trục bản lề không? Nó có phải cái trục bản lề của cái răng thật của mình không? This is demonstrating the hinge position is a natural position. We made appliances. We made lower appliances on patients, on dentists who are on a course. Mình sẽ làm một cái máng ở cái hàm dưới ấy. Cái hàm dưới ở cái để ghi dấu cái trục bản lề. They made them on each other. Chúng ta sẽ làm cùng với nhau. And they were made to contact in the hinge position on the back teeth. Và chúng ta sẽ ghi dấu ở cái vị trí trục bản lề ở răng sau. And then when the patient ground around, the front teeth took over. Và sau đó thì cái răng sau sẽ được nhả khớp và di chuyển xung quanh cái trục bản lề, từ cái trục bản lề. Has anybody here worn an appliance like this? Đã có ai nghe thấy cái appliance like cái máng như thế này chưa? Okay. You know when you wear it for a while, when you take it out and you tap your teeth together, you notice they don't fit together properly for a while. Mọi người có biết là khi mà đang đeo cái máng này mà sau đó thì bỏ cái máng này ra thì có một khoảng thời gian rất là ngắn sau đó thì răng của chúng ta sẽ cắn vào không chính xác không? Nó không như bình thường. You notice that? Yeah. It takes 50 minutes about khoảng 15 phút, cái việc đấy sẽ xảy ra khoảng 15 for the teeth to start fitting together nicely again. Khoảng sau khoảng 15 phút thì răng của chúng ta lại chạm lại bình thường, cổ bệnh nhân sẽ chạm lại bình thường. It takes about 50 minutes for the neuromusculature to adapt to the interferences, to avoid them. Bởi vì là mất khoảng 15 phút để cơ chế thần kinh cơ của chúng ta thích nghi được với cái điểm chạm sớm, cái cản trở cắn. Now these appliances were adjusted over 3 days. They made them on the first day. They wore them at night. They were adjusted the next day. They wore them on the second night. And then they were adjusted on the third day morning. Ông ấy khuyên là cái máng đấy nên chỉnh sửa trong cứ mỗi 3 ngày bệnh nhân đeo vào ban đêm, sau đó thì ngày hôm sau thì lại sửa, sau đó thì lại đeo rồi lại sửa. Then we checked them with having them tap together. Khi chúng ta kiểm tra họ thì chúng ta bảo họ cắn tap lại On their appliances on one colored articulating paper. Và bảo bệnh nhân cắn lại ở trên một cái mặt của cái giấy cắn. They've been wearing these appliances for an hour or two. Và khi mà chúng ta bảo bệnh nhân cắn như vậy thì phải đeo cả cái giấy cắn luôn,
không phải đeo cả giấy cắn, để cả giấy cắn ở trong miệng và đeo cả cái máng luôn. So they could tap anywhere they wanted to. All they had to do was tap fairly quickly, tap, tap, tap. Như vậy thì bệnh nhân có thể cắn lại ở bất cứ vị trí nào mà người ta muốn, nhưng họ sẽ cắn rất nhanh, tap, tap, tap. Okay, on one colored articulating paper. Và chỉ có một mặt màu thôi, một mặt giấy. Kể cả nó có nhiều màu thì dùng một màu thôi. We then tap them together on a different colored articulating paper using the bimanual manipulation like you just did. Sau đó thì chúng ta sẽ đổi cái màu giấy cắn và chúng ta sẽ làm cho bệnh nhân cắn lại trên cái máng đấy bằng cái kỹ thuật manipulation, cái kỹ thuật mà tap tap chúng ta vừa làm ngoài kia. You notice then that when you look closely, các anh chị có thể ý thấy cái the blue and the green are the same. Cái màu đỏ và cái màu xanh nó gần như nhau. So they were free when they tapped together to tap together wherever they wanted to. Khi mà chúng ta để cho bệnh nhân tự cắn ấy, thì bệnh nhân sẽ tự cắn một cách tự do, cắn ở bất cứ vị trí nào người ta muốn. So if you cover up the interferences with the appliance, then jaw naturally goes into the hinge position. Như vậy thì nếu như chúng ta loại bỏ toàn bộ điểm cản trở cắn thì khi bệnh nhân cắn lại một cách tự nhiên thì họ sẽ cắn ở cái vị trí trục bản lề, cắn lại vị trí bản lề. So to me, the hinge position is the most physiological position in most circumstances. Ông ấy nghĩ là cái vị trí, đối với ông ấy thì vị trí trục bản lề, có mở ngoặc ở đây là vị trí tông quan tâm chúng ta vẫn hay dùng ấy, là vị trí sinh lý nhất. I say in most circumstances because I'm not talking about when there's damage to the disc. Ông ấy nói như vậy, ông ấy nói là vị trí trục vị trí sinh lý nhất, bởi vì ông ấy không nhắc gì đến trong cái trường hợp mà bệnh nhân bị tổn thương khớp ạ. And the adaptive position is the position the jaw closes to, depending on the presence or absence of occlusal interferences. Cái vị trí thích nghi của hàm đóng lại nó phụ thuộc vào cái sự hiện diện hoặc là sự không hiện diện của cản trở cắn. So when you have the appliance in, you tap together in the hinge position. Khi chúng ta đeo máng thì chúng ta sẽ đóng lại ở vị trí bản lề. And then when you take the appliance out, khi chúng ta bỏ cái máng ra, and you tap together, the teeth don't touch correctly. Thì cái răng nó sẽ chạm không chính xác. Until the muscles adapt to the fact there's interferences, then the adaptive position changes. Cho đến khi cái cơ chế thần kinh cơ của chúng ta thích nghi được với cái điểm chạm, và sau đó thì chúng ta mới cắn lại răng như bình thường được. Okay. Cái câu hỏi ấy. Dạ. Như thế là có nghĩa là nếu mà người nào mà đeo cái máng đó mà lúc người ta bỏ ra người ta không có điểm chạm, tức là vẫn như cũ, em hiểu không? Tức là bây giờ người ta cắn bình thường, người ta cắn chạm với nhau đều, người ta không cảm nhận gì. Sau đó người ta đeo cái máng đó ở cái vị trí không cắn bản lề, đúng không? Sau đó người ta bỏ ra, nếu mà người nào mà có điểm chạm sớm thì người ta sẽ cảm thấy là các răng nó không chạm với nhau. Sau đó 15 phút thì cơ chế thần kinh cơ nó mới lại chạm với nhau. Cái người nào mà không, tức là cảm thấy bình thường thì chứng tỏ người đó không có cản trở. He asked you that if the patient after remove the appliance, they still that patient feel that his occlusion are the same, so it means that that patient doesn't have occlusal interference. Yes. Is right or wrong? Yes. Yes. Đúng không? So you see, with this patient, he's hitting together on his third molar at the top there. Ở trên cái mẫu hàm này thì có sự hiện diện của cản trở cắn ở răng hàm lớn thứ ba, răng khuôn.
when I mounted these models, they were mounted with records that I'd made from this occlusion. Khi ông ấy lên giá khớp thì ông ấy sẽ lên giá khớp ở cái dấu khớp cắn, ông ấy ghi lại ở trên cái vị trí này, ở ngay cạnh cái vị trí này luôn. For some reason, you will find that the interference you have on your models is on the other side. Vì một vài lý do nào đấy mà chúng ta khi ở trên mẫu hàm, sau khi lên mẫu hàm xong thì chúng ta sẽ tìm thấy điểm cản trở cắn ở những vị trí khác. And I don't know why. Và ông không biết tại sao. But it doesn't matter. It just shows that this patient's got a problem with the over-erupted wisdom teeth. Nhưng mà nó cũng không quan trọng, tại vì nó vẫn chỉ ra rằng là bệnh nhân này có vấn đề ở răng côn. How many of you would have checked this patient to see if these interferences were there? Có bao nhiêu người ở trong số chúng ta đã từng kiểm tra bệnh nhân có cản trở cắn như thế này rồi? Ở răng số 8 ấy. That's good. Tốt. That's good. So then he has a slide to the maximum tooth contact. Đây là cái chuyển động trượt từ điểm chạm sớm cho đến đầu mùi tối đa. While I'm thinking about it, I was manipulating a number of you out there, and the higher percentage of you were easy to manipulate. Ông ấy khi ông ấy kiểm tra phần lớn chúng ta ngoài kia thì ông ấy cảm thấy là phần lớn chúng ta là cũng dễ dàng để điều khiển cái hàm dưới thôi. In my experience of manipulating the professors and assistant professors in Alexandria Dental School in Egypt, they were virtually impossible to manipulate. Hầu hết giáo sư và phó giáo sư ở Ai Cập mà ông ấy đã từng kiểm tra thì rất là khó để làm. How do you say her name? Ngọc. Now, have you manipulated people in India? Ông ấy hỏi là cô Ngọc đã từng làm một ai ở Ấn Độ chưa? Khám một ai ở Ấn Độ chưa? In dental practice, I didn't find it tremendously difficult in the UK manipulating patients. But in Egypt and in India, the last 15 years or more, I found it incredibly difficult. Ông ấy nói là ở Anh thì bệnh nhân ở Anh thì cũng không khó để điều khiển hàm dưới lắm, nhưng mà ở Ấn Độ và ở Ai Cập thì rất khó. Whereas in this country, manipulating the ones I did was fairly easy here, and I'm surprised. Dạ, ở đây thì rất là dễ, nhưng ông cũng bất ngờ. It may be the difference in a democratic country and a non-democratic country. Có thể đấy là sự khác nhau giữa một đất nước dân chủ và đất nước không dân chủ. It's because of the language. Yeah, the more difficult they are, the more communist they are. No, they're not. They're less. The easier they are, less communist. The more communist. Ông ấy nghĩ là có lẽ là đất nước xã hội chủ nghĩa thì dễ hơn ta. Càng là xã hội chủ nghĩa thì. England is not democratic, right? England's democratic. Yeah, it's supposed to be. No, they're easy. Yeah, that's right. Because it's very easy to. Oh, I see. Yes. Yes. You saw the video of me manipulating somebody with a beard. Trên cái video clip thì sẽ chiếu một bệnh nhân được điều khiển hàm dưới với rất nhiều râu. He used to travel with me to teach. Cái bệnh nhân này thì đã từng đi du lịch với ông ấy, đi vòng quanh với ông ấy để dạy. But I wanted a better looking person to help me. Nhưng ông ấy muốn một người xinh đẹp hơn là anh. Không, xin lỗi là đẹp trai hơn. Phu Linh.
when we were in Jeddah in Saudi Arabia, that man would be at the back going, as I was about to say something. So I had to sort of change what I say. But so far I feel very safe in this country. I haven't been arrested yet, and I don't anticipate being. Okay, I've talked to you about this. Oh, uses of the hinge position. Cách sử dụng vị trí trục bàn lề. If we check you tomorrow and the next day and the next day, it's most likely that the interference will be in the same place. Nếu chúng ta kiểm tra ngày mai và ngày kia nữa thì hầu hết là cái cản trở này nó sẽ là cái vị trí trục bàn lề này nó vẫn như cũ, vẫn như nhau. It's the start of checking an occlusion. Is checking in the hinge position. Khi chúng ta bắt đầu khám khớp cắn thì chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc khám trục bàn lề. I have come across people who mounted their models in maximum tooth contact. Ông ấy đã từng có một người lên cái giá khớp ở vị trí lồng mũi tối đa. If you mounted this patient in maximum tooth contact, nếu như chúng ta lên giá khớp với bệnh nhân này ở vị trí lồng mũi tối đa, you miss out on this problem. Thì chúng ta sẽ bỏ qua mất cái vấn đề này, cái vấn đề cản trở cắn. If you're doing any crown or bridge work, any crowns or anything, I think you should start off by checking. See if there's any interferences. I think people are better off not having interferences. Ông nghĩ là chúng ta làm bất cứ việc gì, kể cả việc làm cái trục răng thì cũng nên bắt đầu từ việc khám bản lề. And dentures should be made in the hinge position. Và làm giả thì nên ở cái vị trí bản lề. So, we want to check the hinge position interference. Nếu như chúng ta muốn check nếu chúng ta muốn kiểm tra cái and then have the patient bite, và chúng ta bảo bệnh nhân cắn lại to see if there's a slide. thì chúng ta sẽ nhìn thấy có một cái sự chuyển động nhẹ. So, Nên I was tempted to have you, when you were out there, close the monitor interference and then get the patient to bite hard to see if there's a slide. But I didn't want to do that yet. I wanted to